Hello, xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình, BD Gaming. Trong cái video lần trước thì mình đã có hướng dẫn các bạn về cái cách để các bạn có thể chế tạo được cái trang bị màu xanh cũng như là cải tiến trang bị trắng mà nhiều bạn chưa có biết. Thì cái video ngày hôm nay thì mình sẽ đi sâu hơn một chút nữa. Mình sẽ nói về một chút cái thủ thuật khi các bạn sử dụng trang bị trắng cũng như là những cái sai lầm không đáng có ở các bạn newbie khi sử dụng cái trang bị trắng này ha. Và tất nhiên là phần sau phần intro nhé các bạn. Trước khi nói đến những cái sai lầm hay là những cái mẹo nhỏ gì đấy thì chúng ta cùng điểm qua là tại sao người ta lại chơi trang bị trắng và tại sao chúng ta lại chọn trang bị trắng ở giai đoạn đầu game ha. Nếu bạn nào mà đã xem qua cái video trước của mình thì các bạn cũng biết á, cái trang bị trắng thì đầu game nó khá là rẻ và khá là dễ kiếm, phải không các bạn? Chúng ta có thể mua trên quầy giao dịch bất cứ lúc nào chúng ta muốn, thậm chí là đi ải phó bản thì nó cũng ra, đúng chưa? Mình sẽ không đề cập đến vấn đề này. Cái vấn đề thứ hai ấy là nó khá là dễ tinh luyện. Chúng ta có thể tinh luyện lên cộng 4 một cách rất đơn giản. Cái vấn đề thứ ba, vấn đề quan trọng nhất khi chúng ta sử dụng cái trang bị trắng mà nhiều bạn không để ý, nhiều bạn newbie không để ý, hoặc thậm chí nhiều bạn không biết, cứ nghe những người đi trước hoặc là những bạn khác chơi là ở trang bị trắng mạnh, trang bị trắng thế này thế nọ, các bạn chơi theo các bạn không hề biết. Thì mình sẽ nói chi tiết cho các bạn nghe. Ở mình ở đây mình ví dụ ở cái trang sức cho dễ ha, là cái thứ mà dễ so sánh nhất. Ở giai đoạn đầu game á, thì các bạn xem này, ví dụ mình lấy ở đây là mình đưa ra 3 cái ví dụ cơ bản để các bạn so sánh ha. Ví dụ như cái nhẫn cấp 25 này ha, thì nó sẽ cho chúng ta cái tốc đánh này, cái số tốc đánh là nó cộng thẳng vào, các bạn hiểu không? Chứ nó không nó cộng thẳng vào cho những bạn nào mà cần tốc đánh ở giai đoạn đầu game. Còn như ở cái nhẫn này, nó sẽ cộng cho các bạn là cái chỉ số cấp tốc, chỉ số thời gian hồi chiêu đấy, cộng rất là nhiều ha. Còn ví dụ như cái trang sức bông tai này đi, nó cộng thẳng vào chỉ số bạo kích, và đầu game thì chúng ta rất là những cái chỉ số của chúng ta rất là ít. Vậy nên đó là lý do vì sao đầu game người ta xài những cái nhẫn trắng, trang bị trang sức trắng. Như là cái bông tai này cũng vậy, xuyên vật phòng, thậm chí cái bông tai này cũng vậy này, xuyên pháp phòng, nó cộng thẳng vào, các bạn hiểu không? Nó cộng thẳng vào thì đương nhiên đầu game rất là mạnh. Nó hơn hẳn những cái chỉ số như nhẫn xanh dưới này, ví dụ như linh hoạt này, thì nó sẽ cho các bạn cũng có điểm cấp tốc đấy, nhưng mà nó bị nó không nhiều bằng cái nhẫn màu trắng ở trên các bạn nhé. Điểm chỉ số linh hoạt này khi các bạn cộng vào thì nó là ở đây nè, nó bên này, các bạn thấy không? Ví dụ như linh hoạt này, khi các bạn cộng linh hoạt thì nó sẽ tăng cho vật công tầm xa này, tăng cấp tốc và tăng chính xác. Cái điểm của nó phân đều ra chứ nó không có cố định và nó không định hướng thẳng vào cái hướng điểm chúng ta cần. Thay vào đó khi các bạn dùng những cái trang bị màu trắng á, thì nó cộng thẳng vào, ví dụ như mình lấy bảo kích, nó cộng thẳng bảo kích, lên tốc đánh cộng thẳng vào tốc đánh, lấy cấp tốc nó cộng thẳng vào cấp tốc ha các bạn ha. Đó là lý do người ta xài đồ trắng mà các bạn thường không biết. Các bạn cứ nghĩ là đồ trắng tại vì nó mạnh hoặc là sự lựa chọn cho newbie. Các bạn hãy lưu ý này, đồ trắng á, nó mạnh là mạnh giai đoạn đầu game, và các bạn nếu xác định chỉ chơi ở giai đoạn đầu game, mình ủng hộ các bạn chơi đồ trắng. Các bạn chỉ chơi đầu game thôi, đến mid game các bạn bỏ game, nghỉ game thì các bạn nên chơi. Còn nếu bạn nào mà xác định chơi lâu dài, chơi đến theo con game này đến khi mà con game không còn phát triển được nữa ấy, thì mình nói thật, đồ trắng không phải là một sự lựa chọn hoàn hảo. Tại vì đến cuối game kiểu gì các bạn cũng phải đổi đồ. Mình dùng cái từ phải nó không chính xác lắm, nhưng mà kiểu gì các bạn cùng sẽ đổi đồ. Tại vì cái đồ xanh này nè, cái chỉ số của nó cao hơn đồ trắng rất là nhiều. Khi mà các bạn cộng lên ở mức độ điểm tối đa thì về cuối game những món đồ trắng nó không còn chỉ số bằng những món đồ màu này các bạn ạ. Thế vì sao người ta chơi đồ trắng và người ta chơi đồ trắng nó để mục đích như thế nào? Nhiều bạn đâu có biết đâu. Ví dụ như mình ha, hiện tại ví dụ như mình chơi đồ trắng là mình lấy cái dòng chí mạng như mình đã nói đó. Sau này mình sẽ đổi đồ các bạn ạ. Mình không thể giữ món đồ trắng này hoài được. Còn nếu ví dụ vũ khí trắng và bên cái giày trắng, phòng hộ trắng thì sao? Đúng không? Người ta chơi set trắng thì sao? Người ta có lý do của họ. Mình nói một cái lý do cơ bản nhất là cũng là một cái điều mà các bạn thường không để ý nhất, đó là thì khi xài cái set đồ màu trắng ấy, thì cái này nó nhỏ, nó không phải là thứ quan trọng nhất, nhưng mà người ta tận dụng nó các bạn. Ví dụ như cái này đi, khi họ xài set đồ trắng thì nó sẽ kích hoạt được cái dòng ẩn phụ level 3 này. Đó, ví dụ như trang bị này nó sẽ nhận phản đòn vật lý và phản đòn pháp thuật. Tương tự vậy những set khác nó có những cái chỉ số khác nhau ha. Thế người ta xài đồ trắng không phải người ta xài đến late game hả? Không, người ta xài đồ trắng nhưng người ta có sự chuẩn bị cho tương lai.
Ví dụ như một số người họ xài đồ trắng nhưng họ tích đồ lại, họ tích những cái xu gacha lại để họ quay một set tranh 7x 8x ví dụ vậy, hoặc là 6x. Một số người khác họ xài đồ trắng nhưng họ tích cái thẻ Vanki này lại để họ đổi, sau này khi họ đủ họ phải mua thêm, họ đổi sang một cái set Vanki. Đó là những cái lý do, mà chỉ là những lý do nhỏ khi người chơi họ chọn đồ trắng để chơi giai đoạn đầu game các bạn ha. Và những cái sai lầm của những bạn newbie cũng chọn theo đồ trắng là như thế nào. Thứ nhất là cái vấn đề tinh luyện nha. Bây giờ nè, tinh luyện nó có hai giai đoạn từ 1 đến 4 và giai đoạn từ 4 đến 8, rồi từ 8 đến 12 là full, đúng không? Thì ở những các bạn newbie á, các bạn cứ nghe người ta kêu là dùng đồ trắng thì mạnh, thì các bạn cứ thế dồn hết lực vào tinh luyện cũng như là yểm bùa và cường hóa, thậm chí là đi cải tiến trang bị. Thì ở cái vấn đề cường hóa, mình ủng hộ các bạn cường hóa lên level tối đa luôn, ở mức tối đa luôn, đồ trắng đồ xanh đồ gì mình cũng ủng hộ, cái đó là điều đúng đắn nên làm. Hai là yểm bùa mình sẽ nói sau, mình nói tiếp về cái vấn đề tinh luyện là cái sai lầm lớn nhất mà các bạn đang gặp phải. Thì tại sao các bạn lại cố đập lên cộng 5 cộng 6 làm gì? Thực sự mà nói, ví dụ cái vũ khí các bạn đập lên cộng 5 cộng 6 làm gì? Trong khi mình dám nói luôn, cho dù bạn đập đến 12 đi chăng nữa thì sau này khi bạn đập full 12 rồi thì tài nguyên bạn dùng để làm gì nữa? Bạn có phải sẽ đổi sang vũ khí xanh, hoặc thậm chí như bạn may mắn hoặc là chịu chơi thì sẽ đổi sang vũ khí cam. Nhưng khi đấy những dòng tinh luyện các bạn đã còn hay không? Mình hỏi là còn hay không? Các bạn nên nhớ khi các bạn truyền thừa vũ khí hoặc truyền thừa trang bị, nó chỉ sang cái dòng cường hóa và dòng yểm bùa thôi nha. Tinh luyện và cái dòng cải tiến của bạn nó mất hẳn. Được chưa nào? Thế tại sao các bạn lại cố sống chết đập lên cộng 5 cộng 6 làm gì? Một mớ tài nguyên, rất nhiều tài nguyên các bạn dồn vào để rồi không nhận được cái gì trong tương lai cả. Như thế nào? Thay vì thế các bạn nên chỉ đập lên cộng 4 thôi. Nếu bạn nào may mắn lên cộng 4, đồ trắng lên cộng 4 thôi các bạn ạ. Kể cả trang sức hay phòng cụ nhé. Trang sức thì có thể nhiều bạn sẽ chơi đến trang sức 80 trắng luôn, thì cũng có thể một cái gì đó các bạn định hướng thì chơi luôn đồ trắng thì cộng 6 cộng 8 mình không dám ý kiến, để tùy cái chơi mỗi người. Nhưng riêng cái phần phòng cụ và cái phần vũ khí mà các bạn đập lên cộng 6 mà tốn rất nhiều tài nguyên thì mình cảm thấy không hợp lý. Phòng cụ, thậm chí phòng cụ xanh bây giờ nó rất là rẻ, nó rẻ bèo, tầm 150.000 pha lê là các bạn đã có một set phòng cụ xanh rồi, chưa nói sau này nó còn rẻ nữa. Và các bạn nên nhớ mình chơi về late game, các bạn nên nhớ khi chơi về late game á, các bạn nhớ là xu Vanki này, xu công hội này, thậm chí là những cái điểm Odin này các bạn đều có thể đổi được đồ tím. Về cái vấn đề đồ tím này mình sẽ làm một cái video khác nói chi tiết hơn ha. Hôm nay mình chỉ nói về đồ trắng. Đó, thì sau này các bạn sẽ đổi sang đồ màu này. Tại sao các bạn lại cứ dồn lực vào để đập nó lên làm gì, tinh luyện lên làm gì? Sau này các bạn tẩy đi thì nó đâu được bao nhiêu nữa đâu. Nó đâu còn tài nguyên như ban đầu mà lại bắt đầu lại từ con số 0. Đó là một cái sai lầm ở phần tinh luyện ha. Thứ hai nữa là sai lầm ở phần cải tiến. Hiện tại khi nhiều bạn là chơi đến tầm level 25, 30, 40, các bạn mua được một set trắng 25. Set trắng level 25 đấy. Các bạn cải tiến lên nó tier 1, thậm chí tier 2. Đây này là ví dụ đây này, các bạn cải tiến lên cái trang bị cải tiến 1, trang bị cải tiến 2 đó. Thậm chí nhiều bạn cải tiến lên trang bị cải tiến 3, sau đó lên set 40 các bạn lại cải tiến lại. Lên 50 là cải tiến lại. Ôi mình hỏi các bạn làm vậy để làm gì, để tốn tài nguyên như vậy không cần thiết. Các bạn phải xác định là chơi là đồ bao nhiêu, đến bao nhiêu các bạn dừng, và chơi đến bao nhiêu các bạn sẽ đổi tiếp thì các bạn hãy cải tiến. Các bạn cải tiến như vậy nó quá tốn tài nguyên mà không có một cái lợi ích gì cho cái ạc của các bạn cả. Đấy là một cái sự phí phạm. Mặc dù ở cái vũ khí, ví dụ cái vũ khí trắng đi, khi các bạn cải tiến thì sau này để mình tới thợ rèn, thì sau này á các bạn có thể làm được cái vấn đề như này. Không phải đâu, là sau này các bạn có thể dung luyện được trang bị, đồ cải tiến thì các bạn dung luyện được nó tốt hơn. Ví dụ như đây cung bạc 2 thì nó sẽ dùng đồ cải tiến. Khi các bạn dùng đồ cải tiến á, thì nó sẽ được nhiều hơn về cái nguyên liệu để các bạn nâng cấp showdown thì mình không nói. Nhưng mà nó quá phí phạm, nó không cần thiết như vậy. Nó phí ở nguyên liệu các bạn dùng để cải tiến cái trang bị trắng đó. Ok là vấn đề cải tiến các bạn quá sai lầm, quá phí phạm luôn các bạn. Nhiều bạn này, mình nói thật chứ, 25 cải tiến lên xong các bạn bán đi, lên 40 các bạn lại cải tiến. Có bạn còn nói mình như này,
Anh có biết là đồ 40 cải tiến 2 nó bằng đồ 60 không anh? Mình biết chứ. Nhưng mình hỏi bạn này, bạn cũng biết là đồ cải tiến 2 của level 40 nó bằng đồ của cấp 60, tại sao các bạn không mang cái trang bị 60 luôn thì các bạn mang 40 làm gì? Để rồi các bạn cải tiến lên để làm cái gì? Đúng không nào? Thì sao các bạn không để lên trên cấp 60 luôn, các bạn mang đồ 60 luôn cho nó đỡ tốn một khoản tài nguyên như vậy. Nhiều bạn bây giờ đang như level 58 như mình này, 57 như mình này, vẫn cố cải tiến trang bị lên cấp, trang bị cải tiến 40 á, rồi cố cải tiến lên 2 mà kêu là sắp được full set rồi. Ôi để làm cái gì vậy? Các bạn biết rằng là đồ 40 cải tiến 2 nó chỉ bằng đồ 60 thôi, tại sao không đợi 60 mặc đồ 60 luôn? Đúng chưa nào? Đó là một cái ví dụ nữa là các bạn quá sai lầm ha. Đến theo là cái xác định được cái đích đến các bạn ở chơi game này. Các bạn không hề xác định được. Ví dụ như mình nói để các bạn hiểu về cái con ạc của mình thì các bạn sẽ hình dung ạc của các bạn như nào nhé, gọi là thế nào gọi là xác định điểm đích đến nhá. Ví dụ như mình, vì sao phòng cụ mình chỉ có cộng 1 mình không thèm cộng 2 luôn? Đơn giản á, tại vì phòng cụ này cộng 1 nó không bao giờ nó mít. Mình để vậy. Sau này mình săn hẳn độ set màu tím. Mình mặc đồ tím thì bây giờ đồ này mình không cần. Nếu dư giả lắm thì mình sẽ cho lên cộng 2, thế thôi. Còn đồ xanh này mình đến cấp nào mình mặc cấp đấy. Ok chưa nào? Sau này mình mặc đồ tím là cái hướng đi của mình. Còn ở cái phần trang sức này mình đã nói ở nhiều cái clip trước rồi. Mình chơi nó ở trang sức trắng cấp 70. Ok chưa? Mà từ đây đến cấp 70 nó khá là lâu các bạn, thậm chí là hơn tháng đến 2 tháng. Nhưng mình vẫn chỉ tinh luyện cộng 2 thôi. Tại vì sao? Mình dồn nó vào cường hóa. Và sau này mình còn dồn, mình còn để dành, mình còn dồn tài nguyên, mình đang tích tài nguyên để sau này mình còn yểm bùa nó nữa các bạn. Đó, vấn đề nằm ở đó. Tại vì sao mình nói là cường hóa yểm bùa ưu tiên hàng đầu thì mình nói các bạn nghe này. Ở vấn đề cường hóa và yểm bùa nó theo các bạn cả một con game này cho tới khi các bạn bỏ game luôn. Các bạn có đi trang bị nào hay là ra sao thì nó vẫn động lại các bạn, nó không hề thay đổi, các bạn có thể truyền thừa mang theo. Vậy nhiều bạn hỏi tại sao bây giờ anh không có yểm bùa đi, thì đơn giản bây giờ cái chỉ số yểm bùa của mình chỉ yểm bùa ở thành Frontera này, mình đã nói chi tiết ở cái video yểm bùa rồi. Mình chỉ yểm bùa ở thành Frontera này để làm nhiệm vụ thôi, còn sau này mục đích của mình là mình sẽ sang hẳn Payon mình yểm bùa. Đúng không nào? Nếu bạn nào mà chưa hiểu xem lại clip đấy nhá. Bây giờ các bạn yểm bùa, nhiều bạn ở Payon này các bạn không có các bạn xem clip nhưng các bạn không hiểu kỹ, các bạn chỉ hiểu sơ sơ. Các bạn dùng tài nguyên không khóa và ép lên cộng 3, cộng 4, mình nói không có phí phạm. Nhưng nhiều bạn lại dồn hết lực vào để yểm bùa lên cộng 4, thậm chí là cộng 6. Rồi nhiều bạn còn dồn lực chạy sang Maroc để yểm lấy những cái dòng thuộc tính cải tiến đấy đấy. Lên cộng 3 luôn. Các bạn có biết sau này khi các bạn sang Payon các bạn yểm lại các bạn đều trở về con level 1 không? Tất cả reset hết. Thế thì tài nguyên các bạn dồn vào yểm bùa hai cái thành này các bạn vứt hết. Nó là một gì đó nó rất là tọt sau này ha. Đó là những cái sai lầm cũng không đáng có ở những bạn phải chay. Các bạn hãy nhớ game này nó chơi rất là trường kỳ, nó không thể nào mạnh trong ngày 1 ngày 2 được các bạn ạ. Nóng vội là không thể chơi được con game này nhá. Nên các bạn lưu ý đó vấn đề yểm bùa ha. Thì đó là những cái sai lầm, cũng là cái mẹo mà mình muốn nói đến các bạn luôn. Cái mẹo ở đây là gì? Khi chơi đồ trắng mình khuyên các bạn nên cường hóa ưu tiên hàng đầu, thức tỉnh càng cao càng tốt, thức tỉnh thậm chí đến tier 4 luôn. Ok ạ. Đây các bạn có thể thức tỉnh đến dòng thức tỉnh 3 này, các bạn có thể lên thức tỉnh 4 luôn, là lên cường hóa tới 120 140 đó. Ok, càng tốt không sao, còn tinh luyện không cần thiết. Bạn nào hên á, nhân phẩm tốt lên cộng 4 là đủ rồi nếu chơi đồ trắng ha. Tại vì sau này mình còn đổi đồ mà, chắc chắn sẽ đổi đồ. Tại các bạn không thể nào cầm đồ trắng đến cuối game được, đó là điều đương nhiên các bạn ạ. Ok nhá. Cái mẹo thứ hai nữa là khi nào thì các bạn nên chuyển đồ, mà khi nào nên đổi đồ để chơi. Đúng chưa nào? Thì như cái đồ trắng, ví dụ như những cái món như là đây nè, trang sức nè, ba cái món này á thì nó chơi rất là lâu các bạn. Nhiều bạn chơi cấp tốc thì như mình nãy mình có nói đấy, các bạn chỉ dừng ở cái trang sức 25, thậm chí các bạn lên được tới level 80 luôn cũng được. Ok chưa? Nhưng mình bạo kích thì mình đã nói là mình làm ví dụ nha, còn bạn nào chơi những dòng khác thì các bạn cứ thế mà tương tự tham khảo làm theo ha. Như mình chơi bạo kích thì mình chơi từ giờ cho tới cấp 70 mình mới đổi lại trang sức. Nhiều bạn chơi xuyên á, xuyên, ví dụ như là đây nè, lúc này mình có lấy ví dụ đó. Nhiều bạn chơi xuyên thì các bạn dùng cái bộ trang sức này, bộ trang bị này, các bạn dùng tạm ở cái level thấp, xong đến cái level này các bạn để lại đây một cái xuyên vật phòng này,
và một thường xuyên văn phòng. Các bạn giữ đến level này các bạn mặc luôn, mặc đến khi nào các bạn có đồ khác thay thế thì khi đấy chúng ta hãy đổi đồ ha. Còn về đổi về phong cụ và vũ khí thì theo kinh nghiệm của mình, lên level nào đổi level đó. Nếu các bạn chơi đồ trắng, lên tới phó bản nào nhặt được đồ nào thì đổi cái đấy. Còn đổi sang đồ màu thì khi nào các bạn tích đủ tài nguyên để các bạn mua, hoặc các bạn đổi sang đồ màu thôi. Cái đấy thì không thể nói được, đúng không? Bạn nào tích nhanh, chịu khó tích góp thì các bạn sẽ lên thôi. Ở một cái vấn đề nữa là quay gacha. Gacha này các bạn gặp lỗi chung, kể cả đồ trắng cũng như đồ xanh. Nhiều bạn xài đồ trắng ấy, thì muốn quay gacha để nhặt đồ xanh để đổi đồ, và nhiều bạn đồ xanh thì muốn lên đồ xanh cao hơn. Thì cái sai lầm lớn các bạn là ở vấn đề quay gacha. Như bạn đang mặc đồ 40 thì mình hỏi tại sao bạn lại quay gacha 50 làm gì? Còn nhiều bạn đồ trắng hay tại sao đi quay phòng cụ và các đồ gacha hiện tại đi, các bạn quay 40 50 làm gì? Trong khi bây giờ trên cái quầy giao dịch nguyên liệu để bán cái chế tạo trang bị này nó quá rẻ các bạn, nó rẻ đến sát đáy luôn. Riêng cái bọ sừng hoàng kim này nó đắt, tại vì sao? Tại vì cái khoảng level từ 25 đến 38 các bạn đi quá nhanh, rất hiếm người đi lại cái phó bản 25 nên hiếm, nó đắt là đúng rồi. Còn đây, móc thuyền trưởng bây giờ nó còn giá có 1.001, tại sao các bạn không tự chế đi mà mặc? Đúng không nào? Tại sao không tự chế mà mang cho mình một set đồ xanh mà lại đi quay gacha làm gì? Nhiều bạn quay tốn, mình nói thật là gấp 3, gấp 4 lần tiền mà các bạn có thể chế được một bộ đồ. Các bạn cố săn một set gacha 5x, một cây vũ khí 5x đó mà các bạn quay tới 3 đến 400, thậm chí các bạn quay 600 cả cái vốn các bạn có này. Xu gacha các bạn có thì các bạn mua về tổng nó tầm 600.000 pha lê, mình hỏi để làm gì vậy? Trong khi 600.000 pha lê đó các bạn có thể chế được 2 món đồ xanh như vậy rồi ở thời điểm hiện tại, được chưa nào? Đó là cũng là một cái sai lầm nữa ha các bạn ha. Thì trên đây là những cái mà mình đúc kết được trong khoảng thời gian qua, mình nhận thấy ở những cái bạn newbie khi mà chơi đồ trắng. Thì các bạn lưu ý cho mình nhé. Thứ nhất là vấn đề tinh luyện này, thứ hai vấn đề cải tiến này, thứ ba là các bạn phải xác định được cái đích đến của mình này, thứ tư là vấn đề các bạn phải ưu tiên cường hóa này, ưu tiên cái yểm bùa, nhưng không phải ưu tiên yểm bùa để dồn hết được yểm bùa giai đoạn đầu game nha. Ưu tiên yểm bùa là sao? Các bạn có thể là khi mà game nó có những cái thẻ yểm bùa miễn phí cho chúng ta khi một lần có nhiệm vụ hoặc là event á, thì các bạn dùng những yểm bùa đó yểm vào Frontera thôi. Còn lại các bạn hãy tích lại cái nguyên liệu yểm bùa đó để sau này sang Phase Zone các bạn hãy yểm, các bạn có thể bước được đến cuối game luôn. Thay vì bây giờ các bạn dồn hết lực vào yểm bùa và sau này các bạn sang Phase Zone yểm lại, nó tốn một cách kinh khủng ha các bạn ha. Cái vấn đề thứ 5 nữa ấy là các bạn nên lựa chọn cho mình một cái mốc thời gian chuyển đồ hợp lý. Đổi từ đồ này sang đồ khác ấy, là thay đổi là cái khoảng thời gian để bốc phá sức mạnh của chính bản thân các bạn đấy. Cái ha. Thứ sáu là các bạn hãy nên tìm cách học cách tích pha lê, tích tài nguyên, thậm chí là tích cả kim cương nếu bạn nào cần. Đúng không? Còn riêng mình tích cả xu gacha. Đó lý do vì sao mình tích xu gacha và cái vấn đề chuyển đồ như thế nào thì mình sẽ nói rõ hơn trong cái video clip sau khi nói về đồ xanh ha. Còn đồ trắng video ngày hôm nay thì mình xin dừng lại tại đây. Bạn nào cảm thấy video này có ích được cho các bạn thì nhớ cho mình xin một like. Cũng như là bạn nào chưa đăng ký kênh của mình thì nhớ đăng ký kênh. Đó là ủng hộ mình nhé các bạn. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ha.